Mình không duyên nợ đừng chờ em ơi. Chẳng phải tại ta không trách ở trời. Đời mình sinh trong gia giáo, tại vì ta không lỗi đạo nên mình đành phải xa nhau. Tình yêu giang dở là tình trong mơ. Khi chúng mình yêu đâu biết chữ ngờ. Một trời mây giăng tim, cuộc tình hai ta sắp lìa, chỉ còn hình bóng trong tim. Hãy khóc đi em, khóc cho núi lở non mòn, cho lòng tôi vương vấn thêm. Hãy khóc đi em, thế nhưng trở về cát bụi, chỉ còn anh với em thôi. Làm sao chống lại định mệnh đôi ta, yêu chẳng gần nhau duyên mới nhạt nhòa. Đường tình ta không chung lối, đừng buồn xa nhau quá vội, chỉ vì nghịch cảnh em ơi. Đường tình ta không chung lối, đừng buồn xa nhau quá vội, chỉ vì nghịch cảnh em ơi. Đường tình ta không chung lối, đừng buồn xa nhau quá vội, chỉ vì nghịch cảnh em ơi. Nhạc phẩm Vì trong nghịch cảnh, tác giả Hoài Nam, thâu thanh ngày 20 tháng 7 2016, vào lúc 11:30 sáng thứ tư. Xin chào, tạm biệt và hẹn gặp lại kỳ tới. Bye. Thank you.